Thợ săn Glenn đều đặn vung rìu bổ vào thân cây, phủi sạch lớp tuyết dày bám trên đó. Vào giữa mùa đông, nơi anh sống có khi nhiệt độ xuống tới âm 45 độ C, nên nhu cầu củi sưởi tăng cao hơn nhiều so với bình thường. Nguồn nhiệt duy nhất nơi đây chính là những khúc gỗ. Trước mặt anh là một thân cây chết chưa đổ hẳn, còn treo lơ lửng trên một cây khác. Xử lý những thân cây đổ nghiêng như thế này tiềm ẩn nguy hiểm lớn hơn bình thường. Chỉ có thể bổ một nhát rồi lắng nghe, nếu thấy động là lập tức né tránh. Thân gỗ đổ xuống khiến tuyết bắn tung lên, nó dài gần 10 mét, nặng ít nhất 500 kg. Tiếp theo là công đoạn dọn cành lá và cắt thân cây để trở về căn nhà gỗ. Anh lấy cưa ra cắt thành từng khúc dài khoảng 1,8 mét, vừa khít để chất lên xe trượt tuyết. Tiếp theo là dùng nêm sắt để bổ đôi thân cây. Anh vung từng nhát búa mạnh mẽ, giáng ầm ầm xuống, khiến khúc gỗ không chịu được mà vỡ toạc ra. Cuối cùng là chất lên ván trượt tuyết, rồi kéo về. Khi mang gỗ về đến gần nhà, anh đã tiêu hao, không khác gì tập luyện cả buổi chiều trong phòng gym. Nhưng vẫn chưa xong, giờ là lúc bổ nhỏ ra làm củi cho lò sưởi. Trời lạnh đến mức chỉ cần đập nhẹ là gỗ đã tách làm đôi. Anh thực sự tận hưởng khoảng thời gian này, chặt gỗ khiến cơ thể anh giải phóng một lượng lớn dopamine, vô cùng sảng khoái. Đập suốt 1 tiếng khiến tay chân tê dần, nhưng anh vẫn chưa muốn dừng lại. Đống củi này không chỉ giúp anh sưởi ấm, mà còn đun nước, nấu ăn trong cả mùa đông dài. Anh lấy vài khúc từ đống củi đưa vào nhà và chuẩn bị nướng một chút bánh mì ăn lót dạ, không có lò nướng. Nhưng anh có một chiếc nồi nhỏ, cũng đủ để làm ra những ổ bánh thơm ngon. Anh trộn bột mì với một chút muối, men và nước ấm, một công thức đơn giản cho loại bánh mì dài mà anh định làm. Dù hương vị không cầu kỳ, nhưng rất lành mạnh. Vừa nhào bột, anh đã tưởng tượng được mùi bánh bông xốp thơm nức sắp lan tỏa. Đây chính là lý do anh thích làm bánh. Cuộc sống kiểu này cho anh cơ hội tự tạo ra mọi thứ bằng đôi tay. Cảm giác thành tựu vô cùng rõ rệt. Sau khi nhào xong, bột phải được ủ một lúc. Anh đặt lên trên lò sưởi để nhiệt khí ấm dần lên giúp bột nở. Khi bột đã nở đều, anh đặt nồi bánh nhỏ vào trong nồi nước để hấp. Thời gian trôi vèo, ổ bánh cuối cùng cũng ra lò. Anh vô cùng mãn nguyện với thành quả của mình. Sau khi đổ bánh ra, anh cắt thành miếng nhỏ, rồi thêm miếng mỡ đông thay cho bơ. Chỉ một miếng nhỏ mà hương vị trở nên tuyệt vời. Sau khi chuẩn bị xong củi, hôm nay Glenn mang con tuần lộc săn được hôm trước ra giữa hồ để xử lý. Tối qua, anh để tuần lộc trong nhà để nó không bị đông cứng. Như đã nói trước đó, anh giữ lại bộ da của chú tuần lộc này để làm chăn, một vật cực kỳ ấm áp trong mùa đông khắc nghiệt. Khi được sưởi ấm bên lò sưởi, lớp da tuần lộc trở nên dễ xử lý hơn nhiều. Sau khi nhẹ nhàng lột tấm da ra, anh ném nó xuống nền tuyết bên cạnh, rồi bắt đầu cắt thịt tuần lộc thành từng mảnh nhỏ. Một con tuần lộc lớn có thể nuôi sống anh cả tháng, nhưng con này khá nhỏ, chỉ đủ ăn trong nửa tháng. Sau khi sát xong, anh tận dụng triệt để từng phần. Da dùng làm thảm, thịt và xương đều có thể dùng được. Anh rắc lớp tuyết lên phần thịt để giữ đông, đồng thời ngăn chim chóc đến mổ khi mình vắng mặt. Trở về nhà, anh bắt đầu xử lý sạch lớp thịt thừa còn sót lại trên da. Lớp màng này bám mềm trên da. Đến mùa hè nếu không xử lý kỹ, sẽ sinh ra ký sinh trùng. Dù công việc nhàm chán, nhưng cũng giúp anh thư giãn. Sau đó, da được nhào sơ cho mềm mại, dẻo dai và dần biến thành da thuộc. Anh có cách kiểm tra chất lượng rất thú vị. Anh cắn nhẹ vào da để cảm nhận độ đàn hồi. Giờ đây, trước mắt anh là một tấm da tuần lộc đẹp đẽ, chính xác hơn là một chiếc chăn lông ấm áp. Anh nâng niu vuốt ve đầy yêu thích. Xử lý xong da, anh lại tiếp tục cuộc săn tuần lộc. Dù dự trữ bao nhiêu thực phẩm, cũng không bao giờ là đủ. Anh mang ống nhòm nhìn về dãy núi phía xa, nơi nhiệt độ đang ở mức âm 40 độ C. Phát hiện được dấu vết đàn tuần lộc, nhưng anh chưa vội lần theo. Khác với nai sừng tấm, tuần lộc sống theo đàn, tìm được một con tức là xung quanh có thể còn nhiều con khác. Tuy nhiên, chúng là loài di cư xa, mỗi năm di chuyển hơn 1.000 km. Hôm nay thấy, mai có khi đã cách cả trăm cây số, nên dù có lần theo dấu chân cũng chưa chắc bắt kịp. Anh kiểm tra khu vực trên sườn đồi
mà vài ngày trước có cả trăm con tuần lộc, nhưng giờ tất cả đều đã biến mất. Bỗng anh chỉ tay về một hướng và nói mình vừa trông thấy bóng dáng một con. Khi đưa mắt qua ống ngắm, anh mới phát hiện mình đã nhìn nhầm. Anh quay lại khu vực có dấu chân tuần lộc lúc nãy để kiểm tra kỹ hơn. Trong rừng, dấu chân vẫn còn rõ ràng, dẫn sâu vào bên trong. Trên mặt hồ đóng băng chưa hết, vẫn còn nhiều chỗ băng mỏng, nên anh di chuyển rất cẩn thận. Thỉnh thoảng anh lại đưa ống nhòm quan sát xung quanh. Tuyết phủ dày khiến lớp băng bên dưới bị nén, sinh ra các vết nứt nhỏ và lỗ hổng. Một bước hụt có thể khiến người ướt sũng từ đầu đến chân. Để đảm bảo an toàn, anh quyết định men theo rìa rừng gần bờ hồ. Tuyết dày, khó đi hơn nhưng an toàn hơn. Cứ thế bước đi không ngừng, đến khi dừng lại thì mới biết mình đã đi được 5 km. Càng lúc càng cách xa nhà mà vẫn chưa thấy bóng dáng đàn tuần lộc. Anh quyết định quay trở về nhà và sẽ tiếp tục đi săn vào lần sau. Sáng sớm hôm sau, anh mang dụng cụ ra suối đục băng lấy nước. Vừa đến nơi thì giật mình, trên tuyết là nước tiểu và dấu chân của một đàn sói. Sự hiện diện của chúng báo hiệu rằng gần đây hẳn có con mồi. Quả nhiên, khi dùng ống nhòm thì anh đã trông thấy cả một đàn tuần lộc ở phía xa. Hôm qua tay trắng, hôm nay lại mở ra cơ hội mới. Thời điểm này, ban ngày dài chưa đến 5 tiếng nắng, phát hiện con mồi là phải hành động ngay. Anh vội vàng mang theo vũ khí và ba lô rời nhà. Nhìn thấy đàn tuần lộc vẫn chưa rời đi, anh nhanh chóng xỏ dây tuyết và chuẩn bị tiếp cận. Để không làm chúng hoảng sợ, anh chọn con đường vòng qua rừng, dù mất công nhưng hiệu quả hơn nhiều. Anh định săn một con từ mặt hồ, nhưng lũ tuần lộc rất nhạy bén, dường như chúng đã phát hiện ra anh. Ngay đó là nơi đàn tuần lộc vừa kiếm ăn. Khi anh đến gần đàn tuần lộc, tóc và râu đã phủ đầy lớp xương trắng, nhưng khoảng cách vẫn chưa đủ, anh cần tiếp cận gần hơn một nửa nữa. Anh nhắm thử, nhưng thấy khoảng cách đã vượt quá 500 mét. Nếu muốn săn được, anh cần chờ đợi thêm. Khi mặc lại áo khoác, anh phát hiện đàn tuần lộc chạy về phía đối diện của hồ. Thấy cơ hội, anh vội vàng di chuyển tới trước để chặn đầu. Khi lên tới hòn đảo, anh vừa ló mặt thì đàn tuần lộc lập tức ngẩng đầu, đồng loạt nhìn về phía anh. Chúng vô cùng cảnh giác, luôn giữ khoảng cách an toàn. Nếu tiếp tục thế này, anh sẽ không thể bắt được chúng. Anh buộc phải nghĩ cách đánh lạc hướng chúng. Cách tốt nhất là tạo ra âm thanh giả gọi chúng. Trên tuyết có 2 con tuần lộc trưởng thành và một con non. Anh định ra tay nhưng lại do dự. Anh không thể xác định được đâu là con mẹ. Nếu bắn nhầm thì con non sẽ không thể sống sót. Vì vậy, anh phải tiếp tục quan sát và đợi thời cơ. Săn bắn dựa nhiều vào trực giác và sự kiên nhẫn. Dù kết quả có thế nào thì vẫn phải tin rằng cuối cùng sẽ thu hoạch được. Mùa đông còn dài, anh cần ít nhất 5 con tuần lộc để sống sót. Đột nhiên, anh phát hiện một mảng lông tuần lộc trên tuyết, xung quanh còn có dấu chân sói. Anh chắc chắn rằng đàn sói đã săn được một con tuần lộc, và khi ngẩng đầu lên, từ xa anh nhìn thấy một con sói xuất hiện. Anh tiến lại gần để kiểm tra. Vừa đi vừa giả tiếng tru của sói cái. Điều đó thu hút sự chú ý của con sói đực ở xa và nó bắt đầu chạy về phía anh. Khoảng cách giữa người và sói chỉ còn chưa đầy 50 mét. Thông thường anh không săn thú ăn thịt vì thịt của chúng không ngon, da cũng không có giá trị với anh, nên anh chạy lại gần để dọa nó bỏ đi. Sau lần này, anh cũng không còn tâm trạng đi săn tuần lộc nữa. Anh sẽ chờ con mồi phù hợp tới vào lần sau. Sáng sớm, Gwen đi trong lớp tuyết dày 40 cm bằng đôi giày tuyết. Đây là lần đầu tiên trong suốt 3 tháng anh thấy ánh mặt trời. Còn nhớ lần trước anh dựng chiếc lều trong thung lũng để mai phục tuần lộc không? Từ đó giờ anh chưa quay lại lần nào. Trong mấy tuần qua, tuyết lại rơi dày thêm vài chục cm. Tuyết trong rừng đã ngập đến đầu gối, bước đi khó khăn vô cùng. Đôi giày tuyết không chỉ giúp anh dễ di chuyển, mà còn mở ra một lối đi trong tuyết dày. Khi vượt qua sườn núi, chiếc lều anh dựng cũng hiện ra, bị tuyết phủ dày, trông như đã hư hại. Một bên lều đã bị sập, anh cầm xẻng xúc hết tuyết tích tụ trên lều. Nếu chậm vài hôm mà tuyết lại rơi nữa, có thể toàn bộ lều sẽ đổ. Lúc đó anh chỉ còn cách dựng lại từ đầu. Sau khi dọn xong tuyết, anh cũng không muốn nán lại lâu. Anh phải trở về căn cứ chính, vì hôm nay mục tiêu chỉ là dọn tuyết, không phải đi săn. Sau khi trở về nhà, anh tháo đôi giày ra, ngón chân anh dường như đã bị tê cóng, một mảng thịt sưng phồng rõ rệt. Anh ra ngoài, dùng túi nhựa xúc đầy tuyết để chườm lạnh. Bệnh viện gần nhất cách đây 300 km. Một chuyến đi cũng tiêu tốn đến vài ngàn đô. Anh không có tiền,
cũng không nỡ tiêu số tiền đó. Nằm trên giường, anh dùng túi tuyết đắp lên chân, vừa nằm nghỉ ngơi, vừa kiên nhẫn chờ đợi. Tranh thủ mặt trời còn chưa lặn, anh ngồi trong nhà vừa ăn thịt áp chảo, vừa ngắm nhìn thế giới xung quanh. Thế giới xung quanh anh dường như đang thay đổi, đàn nai sừng tấm sắp trở lại, chim chóc gần đó cũng bay về. Tiếng ríu rít sẽ lại vang lên bên tai anh. Anh ăn ngấu nghiến món ăn giàu năng lượng, tranh thủ nghỉ ngơi, đôi mắt cá chân bị cóng cũng dần hồi phục. Sáng hôm sau, Glenn mang theo đồ đạc, tiến về phía sườn núi đối diện để đi săn tuần lộc. Địa hình ở đây tuyết quá dày, không còn phù hợp để mang giày tuyết nữa. Glenn bò từng bước nặng nhọc tiến về phía trước. Anh nhắm tới điểm cao để đón đầu đường đi của tuần lộc. Lên đến đỉnh, anh thấy dấu chân sói và một ụ tuyết cao gần 2 mét hiện ra trên bãi đất trống. Anh quyết định đào một cái hang trong tuyết để ngủ qua đêm, phải đủ rộng cho cơ thể anh và không bị sụp. Đêm đến, nhiệt độ giảm xuống âm 40 độ C, nên có một hang để chắn gió vẫn là thiết yếu. Không gian bên trong rất nhỏ nên giữ ấm tốt, nhưng nếu tuyết sụp thì anh khó lòng mà thoát ra được. Anh chui vào túi ngủ, quẹt một que diêm, nhưng bấc đèn làm từ mỡ nai đã đông cứng, không thể cháy. Sau nhiều nỗ lực, cuối cùng anh cũng có được chút ánh sáng để sưởi ấm, vậy là đủ rồi. Sáng hôm sau, anh bắt đầu lọ mọ bò ra ngoài. Lên tới đỉnh núi nơi có gió nhẹ thổi, cảm giác thật thoải mái. Đêm qua nằm trong hang quá ngột ngạt. Đứng từ trên cao, anh đắm chìm xuống cánh rừng bên dưới. Dù có tuần lộc hay không, thì anh đã cảm thấy mãn nguyện. Mùa thu năm ngoái, anh săn được một con nai sừng tấm, rồi cả nhím và tuần lộc, tất cả đã giúp anh vượt qua mùa đông. Giờ mùa xuân đã tới, anh dựng một trại mới, khám phá tuyến đường di cư của tuần lộc. Tất cả chuẩn bị đều thành công. Khi mùa đông kết thúc, núi rừng bừng tỉnh, cuộc sống của anh cũng tiến về phía trước. Mùa đông qua đi, mùa xuân xanh tươi lại quay về. Khi đang đi ra hồ câu cá, Glenn tình cờ phát hiện một con đại bàng ở trên tổ. 16 năm trước, anh từng thấy 2 con. Hầu như năm nào vào mùa hè, anh cũng thấy vài con non lớn lên ở đây. Chúng làm tổ nơi này khiến anh có cảm giác an toàn. Anh lại tiếp tục đi tìm vịt trời. Trên đường, anh nhặt vài quả mọng và thi thoảng cho vào miệng để nạp thêm đường. Đi được một đoạn, anh đến chỗ con suối. Lấy cần câu ra, mùa xuân đến, cá hồi Bắc Cực bơi ngược dòng là món ngon hiếm có vào thời điểm này trong năm. Dòng chảy mạnh khiến anh khó tập trung, cảm giác nơi này khó có cá cắn câu. Anh thu cần và tiếp tục lên đường tìm vịt trời. Leo lên một sườn núi cao, anh thấy một tổ cú, dường như con cú đang ấp trứng. Dưới tổ có nhiều lông trắng của gà gô, chứng tỏ nó sống khá tốt. Men theo con suối, đến bên cây cầu gỗ, anh tự tay dựng 2 năm trước. Khi đó anh đã tính toán chuẩn xác độ chênh lệch dưới thân gỗ, nên cây cầu được hoàn thiện và mùa xuân năm nay đã có thể sử dụng. Đến một khúc sông tĩnh lặng, anh dừng lại, lấy cần câu từ ba lô ra, tiếp tục thả mồi. Chẳng bao lâu sau, một con cá nhỏ đã cắn câu. Anh kéo cá lên bờ, cất nó đi rồi tiếp tục hành trình tìm vịt trời. Khi đến một mặt hồ đóng băng, giữa hồ có một con lạch nhỏ chắn lối. Dù băng vẫn dày, nhưng đi qua đó rất nguy hiểm. Glenn trèo qua và tiếp tục tiến đến phía hòn đảo nhỏ bên kia. Đứng từ trên cao, anh ngó nhìn về phía xa. Sau khi lấy ống nhòm ra, anh thấy trên mặt băng có một sinh vật trông giống như con vịt. Khi con vịt bơi gần đến bờ, anh nhanh chóng lên đạn và bắn ngay lập tức. Sau khi bắn hạ được nó, anh tiến lại gần và nhặt nó lên. Đây là một con vịt sống gần những thảm cỏ nước, ngon hơn những con vịt ăn cá và tôm nhỏ. Mang con mồi về nhà, anh bắt đầu chế biến thức ăn. Chẳng mấy chốc, một con vịt quay thơm ngon xuất hiện trên đĩa của anh. Thực phẩm tươi mới tan ngay trong miệng, anh tận hưởng từng miếng cắn. Ăn xong, anh còn nhèn ra một viên đạn nhỏ xíu. Sau một ngày lặn lội vất vả, một bữa ăn ngon là điều rất tuyệt vời. Ăn uống no nê, Glenn cởi bỏ hết quần áo, hít một hơi thật sâu, rồi bước vào vùng nước lạnh của lớp băng. Lúc này, nhiệt độ trong nước rất thấp. Thông thường, khi vào nước đá, người ta chỉ có thể chịu đựng khoảng 15 phút trước khi cơ thể không chịu nổi. Nhưng anh thì khác. Trong những năm qua, anh đã rèn luyện sức chịu đựng của mình. Giờ anh có thể ở trong nước lạnh tới 20 phút. Đừng coi thường 5 phút này,
vì đó có thể là sự sống còn. Mỗi lần vào, anh luôn cố gắng ở lâu thêm một chút trước khi ra ngoài. Lần này anh không ở lâu như mọi khi. Lên bờ, anh ngồi trong căn nhà ấm áp, nước lạnh khiến cơ mặt của anh co lại. Toàn thân run lên, anh cần phải sưởi ấm. Răng anh cũng đánh lập cập. Hành động của Glenn không đáng để bắt chước. Các bạn nhớ kỹ nhé. Bây giờ là mùa xuân, nhiệt độ trong không khí khoảng 10 độ C. Ban đầu, anh định bơi qua bờ hồ đối diện để leo núi, tiết kiệm thời gian, vì 3 năm trước, anh đã bỏ quên một chiếc thuyền trong rừng và chưa mang về. Anh muốn băng qua mặt hồ rồi leo lên đỉnh núi để tìm vị trí của chiếc xuồng, nhưng nhìn vào tình trạng cơ thể hiện tại, có lẽ việc bơi qua hồ còn tiết kiệm thời gian cho cả đời anh mất. Sau một ngày nghỉ ngơi hồi phục sức lực, anh quyết định không mạo hiểm nữa. Anh chọn băng qua khu rừng để tìm chiếc thuyền. Vì không có bản đồ, anh chỉ có thể dựa vào trí nhớ. Leo lên những tảng đá cao, nhìn xuống cảnh vật xung quanh, vị trí chiếc xuồng mà anh để cách đây 3 năm, giờ đây thật rõ ràng. Sau khi xuống núi, một con sông lớn lại cản bước anh. Mặt sông trông rất rộng và nước sông có vẻ rất lạnh. Anh suy nghĩ một lúc, rồi quyết định dựng trại nghỉ qua đêm. Sáng mai sẽ tìm cách băng qua sông. Sáng hôm sau, anh dọn dẹp xong mọi thứ, chuẩn bị nhẹ nhàng để lên đường. Anh mang theo những vật dụng cần thiết và vũ khí. Đi đến một bãi cát, anh cởi quần áo và dùng gậy trống, bước vào mặt sông. Wow. Sau một hồi chật vật, anh đã bơi được sang bờ bên kia. Lúc này thân nhiệt đã bị hạ thấp, anh phải lấy ít củi khô để nhóm lửa. Lửa cháy rực giúp làm ấm cơ thể anh. Giờ anh cảm thấy chắc chiếc thuyền không còn xa nữa. Sau khi xua tan cảm giác lạnh giá, anh đã tìm thấy chiếc thuyền của mình ở sâu trong rừng rậm. Sau khi kiểm tra qua một lượt, anh kéo chiếc thuyền ra bờ sông và bắt đầu hành trình trở về nhà.